Chào mừng quý vị đến với kênh Điểm Hẹn Công Giáo. Cầu chúc quý vị và người thân ăn mạnh, hạnh phúc và tràn đầy hồng ân của Thiên Chúa, đấng giàu lòng thương xót. Qua lời chuyển cầu của mẹ Maria, Thánh Cả Giuse, Thánh nữ Teresa Calcutta và Thánh Carlo Acutis. 26 sự kiện nổi bật của giáo phận bang mê thuộc trong năm 2021. Thế giới năm qua hứng chịu nhiều bất ổn chính trị, xung đột, thiên tai và sự cố, trong khi Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp. Ở Việt Nam, cả nước đối mặt đại dịch lần thứ tư, làn sóng hồi hương do thất nghiệp ở các thành phố lớn, phát động chiến dịch tiêm chủng lớn nhất lịch sử, là những sự kiện nổi bật năm 2021. Một thánh lễ đặt viên đá xây dựng mái che trung tâm hành hương đồi Thánh Tâm. Ngày 1 tháng 1 năm 2021, vào lúc 8 giờ, Đức Giám mục chủ sự nghi thức đặt viên đá xây dựng mái che trung tâm hành hương đồi Thánh Tâm xã Đoài và dâng thánh lễ tạ ơn. 2. Thánh lễ làm phép nhà thờ Kim Ngọc, giáo xứ Thiên Phước. Ngày 6 tháng 1 năm 2021, vào lúc 9 giờ, Đức Giám mục chủ sự nghi thức cắt băng khánh thành và làm phép nhà thờ Kim Ngọc thuộc giáo xứ Thiên Phước, hạt Gia Nghĩa và dâng thánh lễ tạ ơn. 3. Thánh lễ đặt viên đá xây dựng thánh đường giáo xứ Thiên Ân. Ngày 14 tháng 1 năm 2021, vào lúc 9 giờ, Đức Giám mục dâng thánh lễ tạ ơn và chủ sự nghi thức đặt viên đá xây dựng thánh đường giáo xứ Thiên Ân, hạt Gia Nghĩa. 4. Thánh lễ tạ ơn khánh thành, làm phép nhà thờ giáo xứ Tân Hòa. Ngày 20 tháng 1 năm 2021, vào lúc 9 giờ, Đức cha Vinh Sơn dâng thánh lễ tạ ơn khánh thành, làm phép nhà thờ Tân Hòa, hạt Giang Sơn. 5. Thánh lễ Minh Niên Tân Sửu 2021 tại nhà thờ Chính tòa bang mê thuộc. Vào buổi sáng tinh mơ ngày đầu năm mới, Xuân Tân Sửu, ngày 12 tháng 2 năm 2021. Cộng đoàn giáo xứ Thánh Tâm hân hoan tụ họp về nhà thờ Chính tòa, hiệp dân thánh lễ Minh Niên cầu xin. 6. Thánh lễ an táng cha cố Irene Nguyễn Bình Tĩnh. Thánh lễ an táng cha cố Irene Nguyễn Bình Tĩnh được cử hành vào lúc 8 giờ ngày 22 tháng 3 năm 2021 tại nhà nguyện tòa giám mục 04 Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. 7. Sắp bước vào tuần thánh, Đức cha Vinh Sơn có đôi điều hướng dẫn như sau. 1. Vào ngày 17 tháng 2 năm 2021, Bộ Phụng tự và Kỷ luật bí tích đã công bố các quy định liên quan đến việc cử hành tuần thánh trong thời điểm đại dịch. Theo đó, sắc lệnh được ban hành ngày 25 tháng 3 năm 2020 vẫn còn hiệu lực. 2. Trong giáo phận bang mê thuộc, gồm 3 tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông và Bình Phước, tình hình phòng chống dịch rất hiệu quả, nên mọi sinh hoạt trong xã hội trở lại trong trạng thái bình thường mới. Tiếp tục áp dụng những biện pháp phòng chống dịch. Vì thế, các nghi thức tuần thánh theo như hướng dẫn trong sách lễ Roma. Trong nghi thức suy tôn thánh giá, chủ tế sẽ giơ cao thánh giá để mọi người cúi đầu thờ lạy. Sau đó, một mình vị chủ tế hôn thánh giá, rồi tiếp tục phần rước lễ. 3. Lễ dầu sẽ được cử hành tại giáo xứ Chi Lăng, giáo hạt Mẫu Tâm, vào lúc 8 giờ ngày thứ Tư tuần thánh, ngày 31 tháng 3 năm 2021. 8. Thánh lễ làm phép dầu năm 2021. Sáng ngày 31 tháng 3 năm 2021, tất cả linh mục trong giáo phận đều quy tụ về nhà thờ Chi Lăng dâng thánh lễ với Đức Giám mục. Đại diện mọi thành phần dân Chúa, tu sĩ nam nữ, chủng sinh, ứng sinh và đông đảo tín hữu từ khắp nơi trong giáo phận cũng về hiệp thông, tham dự. Lẽ ra, thánh lễ làm phép dầu tại nhà thờ Chi Lăng đã được tổ chức vào năm ngoái nhưng do lệnh giãn cách xã hội, không thực hiện được. Qua 2 năm chờ đợi, giáo xứ Chi Lăng chuẩn bị thánh lễ thật là chu đáo. 9. Thánh lễ tiệc ly và nghi thức rửa chân tại nhà thờ Chính tòa. Chiều ngày 1 tháng 4 năm 2021, tại nhà thờ Chính tòa bang mê thuộc, Đức cha Vinh Sơn Nguyễn Văn Bản cử hành thánh lễ tiệc ly vào lúc 17 giờ 30 trên lễ đài trước núi đá Đức Mẹ. 10. Tưởng niệm cuộc thương khó Chúa Giêsu tại nhà thờ Chính tòa. Vào lúc 17 giờ 30 chiều, ngày 2 tháng 4 năm 2021, tại nhà thờ Chính tòa bang mê thuộc, Đức cha Vinh Sơn Nguyễn Văn Bản, giám mục giáo phận, cử hành nghi thức xuyên ngắm cuộc thương khó Chúa Giêsu. 11. Thánh lễ vọng phục sinh tại nhà thờ Chính tòa. Vào lúc 21 giờ 30 tối ngày 3 tháng 4 năm 2021, Đức cha Vinh Sơn Nguyễn Văn Bản, giám mục giáo phận, chủ sự thánh lễ vọng phục sinh tại nhà thờ Chính tòa bang mê thuộc. 12. Thư rao về việc truyền chức linh mục cho các phó tế.
Ngày 10 tháng 4 năm 2021, Tòa Giám mục Ban Mê Thuộc công bố thư rao về việc truyền chức linh mục cho các phó tế. Theo dự kiến, các thầy phó tế trên đây sẽ được truyền chức linh mục vào thứ Sáu ngày 14 tháng 5 năm 2021. 13. Thánh lễ tôn kính lòng thương xót của Chúa tại đồi Thánh Tâm xã Đoài. Thánh lễ do Đức cha Vinh Sơn Nguyễn Văn Bản, Giám mục giáo phận, chủ tế vào lúc 9 giờ sáng ngày 11 tháng 4 năm 2021. 14. Thông báo về phòng chống dịch COVID-19. Ngày 10 tháng 5 năm 2021, Đức cha Vinh Sơn thông báo mấy điểm như sau. 1. Xin quý cha ngưng cử hành các thánh lễ tập trung đông người, tạm ngưng các sinh hoạt đoàn thể và các lớp giáo lý. 2. Chương trình ban bí tích thêm sức. 3. Lễ phong chức linh mục cho các phó tế sẽ được tổ chức khi hoàn cảnh cho phép. 4. Trong thời gian giãn cách để phòng chống dịch, các tín hữu được miễn chuẩn bổn phận tham dự thánh lễ ngày Chủ nhật và các ngày lễ buộc. Mời gọi tham dự thánh lễ trực tuyến trên trang web của giáo phận vào các giờ sau đây. Thánh lễ ngày thường vào lúc 5 giờ. Thánh lễ Chủ nhật vào lúc 5 giờ 30 và 8 giờ. Tiếp tục cầu nguyện cho cơn dịch sớm chấm dứt và cẩn trọng trong việc bảo vệ sức khỏe cho chính mình và cho cộng đồng. 15. Thánh lễ an táng cha cố Du Xe Trần Mạnh Cường. Thánh lễ an táng cha cố Du Xe Trần Mạnh Cường, do Đức cha Vinh Sơn Nguyễn Văn Bản, Giám mục giáo phận, chủ tế, được cử hành vào lúc 8 giờ ngày 2 tháng 6 năm 2000. 16. Trung tâm mục vụ sắc tộc Ban Mê Thuộc hướng về Sài Gòn. Đáp lại lời kêu gọi của cha Nguyễn Minh Hảo, bà con lương giáo tại Đắk Lắk đã chuẩn bị những món quà từ tấm lòng yêu thương hướng về Sài Gòn. 17. Thánh lễ an táng thầy phó tế Phaolô Nguyễn Việt Trường. Vào ngày 14 tháng 10 năm 2021, toàn thể giáo phận Ban Mê Thuộc cùng hiệp thông dân thánh lễ tiễn đưa thầy phó tế Phaolô về nơi an nghỉ cuối cùng, trong nỗi niềm tiếc thương ngậm ngùi. 18. Tuần tĩnh tâm hàng giáo sĩ giáo phận Ban Mê Thuộc năm 2021. Do tình hình dịch bệnh COVID-19, các linh mục và phó tế đang mục vụ tại giáo phận Ban Mê Thuộc không thể quy tụ về tòa giám mục để tham dự tuần tĩnh tâm thường niên như thông lệ. Vì thế, Đức cha Vinh Sơn Nguyễn Văn Bản, Giám mục giáo phận hướng dẫn trực tuyến. Chủ đề, linh mục, người xây dựng giáo hội. 19. Thông báo, huy động nguồn nhân lực tham gia hỗ trợ phòng chống Covid. Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh đang diễn biến hết sức phức tạp, với số ca bệnh dương tính với ngày càng tăng. Vì thế, Sở Y tế, qua văn thư đề ngày 1 tháng 11 năm 21, kêu gọi các tổ chức tôn giáo trong địa bàn tỉnh vận động bà con tín đồ đăng ký tình nguyện tham gia làm việc tại các bệnh viện dã chiến của tỉnh. Trong tinh thần chung tay phòng chống. 20. Tu sĩ Ban Mê Thuộc chung tay phục vụ tuyến đầu chống dịch Covid-19. Đáp lại thư mời gọi của Đức Giám mục giáo phận Ban Mê Thuộc, một số hội dòng và giáo dân trong giáo phận đã đăng ký tình nguyện lên đường phục vụ nơi tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19. Vào lúc 8 giờ sáng Chủ nhật ngày 14 tháng 21, thư mục vụ, ngày 18 tháng 11 năm 2021 về việc tiến trình tham gia Thượng hội đồng giám mục tại giáo phận. Đức Thánh Cha Francisco muốn tổ chức Thượng hội đồng giám mục lần thứ 16 vào tháng 10 năm 2023 với chủ đề, hướng tới một. 22. Thánh lễ Chúa Nhật một mùa vọng, 5C, khai mạc Thượng hội đồng giám mục cấp giáo phận. Khi những biến cố ấy bắt đầu xảy ra, anh em hãy đứng thẳng và ngẩng đầu lên, vì anh em sắp được cứu chuộc. Luca đoạn 21 câu 28. Đức cha Vinh Sơn đã cử hành thánh lễ, trực tuyến, khai mạc Thượng hội đồng giám mục cấp giáo phận vào lúc 5 giờ 3. 23. Thư mục vụ, ngày 6 tháng 12 năm 2021. Đề nghị mỗi gia đình, trong khả năng của mình, có thể làm một hang đá nhỏ, để quy tụ cả gia đình tham dự thánh lễ trực tuyến, đọc kinh gia đình, lắng nghe lời Chúa. 24. Trực tuyến hội ngộ đồng hương, 2021. Buổi hội ngộ đồng hương Ban Mê Thuộc tại Sài Gòn được tổ chức vào Chủ nhật 3 mùa vọng hàng năm. Năm nay, do dịch bệnh Covid-19 nên thực hiện trực tuyến với chủ đề, Chúa Giêsu, niềm hy vọng của chúng ta. 25. Họp Thượng hội đồng giám mục 2023. Thượng hội đồng giám mục lần thứ 16 với chủ đề, hướng tới một giáo hội hiệp hành, hiệp thông, tham gia, sứ vụ. Ngày 17 tháng 12 năm 2021, Ban linh hoạt viên của giáo phận thực hiện cuộc họp trực tuyến vào lúc 8 giờ đến 10 giờ 45, cuộc họp nhằm khởi động tiến trình Thượng hội đồng giám. 26. Mừng Chúa Giáng sinh. Tại giáo phận Ban Mê Thuộc không có thánh lễ cộng đồng,
người tín hữu chỉ có thể hiệp thông với nhau qua màn hình trực tuyến vào lúc 20 giờ đêm ngày 24 tháng 12 năm 2021 và vào lúc 5 giờ 30 ngày 25 tháng 12 năm 2021. Chương trình của Điểm hẹn Công giáo đến đây là hết. Xin quý vị và anh chị em giúp phổ biến rộng rãi chương trình này đến với gia đình, thân quyến và bạn bè xa gần như một cách thức để truyền giáo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát hành tiếp theo. Ngợi ca Chúa Giêsu Kitô và mẹ Maria. Amen.